Nếu bạn yêu thích dòng Switch Creamy của Ako thì đừng nên bỏ qua Creamy Purple Pro mới nhất của hãng nhé. Nếu Creamy Black là phiên bản liner nặng hơn của Creamy Yellow thì Purple Pro sẽ là bản tactile nhẹ hơn của Creamy Blue. Điểm khác biệt ngoại hình lớn nhất là Switch không còn sử dụng box stem nữa, bỏ đi housing trong suốt. Thay vào đó, Switch có cấu tạo stem nylon, top PC và bottom BA. Cảm giác hất tactile ở 0,5mm, retrieval ở 2mm trên tổng hành trình là 3,3mm, với lực nhấn ở 55 gram. Có thể nói cảm nhận của mình về Switch Ako Creamy Purple Pro là hành trình rất là ngắn, tactile bump rõ rệt, tương tự như là bản Creamy Blue, nhưng với hành trình ngắn hơn thì Switch cho ra chất âm rất đanh, high pitch đặc trưng. Và nếu sử dụng Switch ở một bàn phím full form thì sẽ tạo ra chất âm creamy được rất nhiều người yêu thích. Tuy nhiên, mặc dù Switch đã được relook từ hãng, nhưng theo mình thì vẫn có một chút pin lò xo nhẹ và âm top out thì chưa có được gọn lắm. Cùng mình nghe sao test nha.